Hãy tưởng tượng một khoảnh khắc mà mọi thứ bạn từng tin về giao thông bị đảo lộn hoàn toàn. Bạn không còn lái xe trên đường nhựa, không còn băng qua những cây cầu treo lơ lửng giữa không trung, mà đang di chuyển sâu dưới đáy đại dương. Phía trên đầu bạn không phải là bầu trời, mà là hàng triệu tấn nước biển đang đè nặng, một khối áp lực khổng lồ có thể nghiền nát mọi thứ nếu chỉ một sai sót nhỏ xảy ra. Nghe giống như một cảnh trong phim khoa học viễn tưởng. Nhưng đây không phải là tưởng tượng. Đây là thực tế, một trong những thành tựu táo bạo nhất của kỹ thuật hiện đại, hầm xuyên biển. Và trong số đó, tuyến liên kết Thâm Quyến, Trung Sơn nổi lên như một biểu tượng. Một đường hầm dài gần 7 km, đủ rộng cho nhiều làn xe chạy song song, chính thức đưa vào hoạt động vào năm 2024. Trước đây, hành trình giữa hai thành phố này có thể mất đến 2 giờ đồng hồ, buộc người ta phải đi vòng hoặc phụ thuộc vào phà. Nhưng giờ đây, toàn bộ khoảng cách đó bị xé ngắn xuống chỉ còn khoảng 30 phút, một sự thay đổi không chỉ về thời gian, mà còn về cách con người kết nối với nhau. Nhưng điều thực sự đáng kinh ngạc không nằm ở con số 30 phút đó, mà là câu hỏi phía sau nó: làm thế nào con người có thể xây dựng một con đường ổn định, an toàn, ngay dưới đáy biển sâu? Bởi vì để làm được điều đó, họ không chỉ xây một đường hầm. Họ đang thách thức áp lực, bóng tối và cả những giới hạn tưởng như không thể vượt qua của tự nhiên. Và đây mới chỉ là điểm bắt đầu. Trước khi đường hầm này tồn tại, việc di chuyển giữa Thâm Quyến và Trung Sơn là một hành trình đầy kiên nhẫn. Bạn phải đi phà, phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết và lịch trình, phải vòng qua những tuyến đường bộ kéo dài hàng trăm km. Tổng thời gian có thể lên tới 2 giờ, thậm chí hơn nếu gặp tắc nghẽn. Nhưng rồi mọi thứ thay đổi. Khi đường hầm xuyên biển đi vào hoạt động, quãng đường ấy bị nén lại chỉ còn khoảng 30 phút. Không phải nhanh hơn một chút, mà là nhanh hơn theo cách làm thay đổi hoàn toàn nhịp sống của cả khu vực. Hãy nghĩ sâu hơn một chút. 30 phút không chỉ là con số. Nó có nghĩa là hàng nghìn chuyến xe mỗi ngày tiết kiệm thời gian, là chuỗi cung ứng được tăng tốc, là hàng hóa không còn bị trì hoãn, là cơ hội kinh tế được mở rộng theo cấp số nhân. Trong thế giới hiện đại, hạ tầng không chỉ là đường đi, nó là mạch máu của nền kinh tế. Và những đường hầm xuyên biển như thế này chính là động mạch chính, nơi mọi dòng chảy, từ con người, hàng hóa đến dữ liệu, được lưu thông liên tục, không gián đoạn. Thực tế, nhiều thành phố trên thế giới chỉ cách nhau vài km đường chim bay, nhưng bị ngăn cách bởi biển. Nếu không có cầu hoặc hầm, việc di chuyển giữa chúng trở nên phức tạp một cách vô lý. Chính vì vậy, hầm xuyên biển không chỉ là một công trình, nó là lời giải cho một nghịch lý tồn tại hàng thập kỷ. Và khi bạn bắt đầu nhìn nó dưới góc độ đó, bạn sẽ nhận ra thứ đang được xây dựng không chỉ là một con đường dưới nước, mà là một hệ thống tái định hình toàn bộ cách con người kết nối với không gian. Nhưng để tạo ra một đường tắt như vậy dưới đáy đại dương, cái giá phải trả không hề nhỏ. Và tất cả bắt đầu từ những con số khiến cả thế giới phải im lặng. Nếu chỉ nhìn qua, bạn có thể nghĩ đây đơn giản là một đường hầm dài vài km dưới biển. Nhưng khi đi sâu vào những con số, bạn sẽ bắt đầu hiểu vì sao cả thế giới phải chú ý. Tuyến hầm Thâm Quyến, Trung Sơn có chiều dài khoảng 6.845 m. Nghe có vẻ không quá khác biệt, cho đến khi bạn biết rằng đây là đường hầm ống chìm dài và rộng nhất từng được xây dựng. Trước đó, rất ít dự án có thể vượt qua mốc 4 km với cùng phương pháp. Điều này đồng nghĩa với việc chỉ riêng chiều dài thôi cũng đã là một bước nhảy vọt về kỹ thuật. Chiều dài gần 6.845 m không chỉ đơn thuần là khoảng cách, đó là giới hạn mà công nghệ ống chìm đã phải kéo giãn đến mức tối đa. Không còn là những đoạn hầm ngắn, dễ kiểm soát, mà là một chuỗi cấu trúc kéo dài liên tục dưới đáy biển, nơi mọi sai số dù nhỏ nhất đều có thể tích lũy thành rủi ro khổng lồ. Mỗi đoạn hầm được chế tạo dài khoảng 165 m. Nhưng điều đáng nói không phải là chiều dài, mà là khối lượng của nó. 80.000 tấn cho mỗi đoạn, một con số đủ để khiến việc di chuyển và kiểm soát chúng trở thành một bài toán chính xác tuyệt đối. Và khi con số đó được nhân lên 32 lần, bạn không còn nhìn thấy một công trình nữa,
mà là cả một hệ thống khổng lồ đang được lắp ráp dưới đáy đại dương. Độ sâu mới là nơi mọi thứ trở nên căng thẳng thực sự. Khi hạ xuống hơn 100 mét dưới mực nước biển, áp lực nước tăng lên mức hơn 13 bar. Đây không còn là áp lực mà con người có thể cảm nhận trực tiếp, mà là thứ tác động lên từng mm vật liệu, từng mối nối, từng lớp bảo vệ. Ở điều kiện đó, nước không cần một khe hở lớn. Chỉ một sai lệch cực nhỏ cũng đủ để biến áp lực thành dòng xâm nhập, phá vỡ toàn bộ cấu trúc từ bên trong. Và đó chính là lý do vì sao mọi con số trong dự án này không chỉ để ấn tượng, mà để đảm bảo sự sống còn. Nói cách khác, mỗi mét của đường hầm không chỉ được xây dựng, mà được tính toán để chịu đựng. Và để đạt đến mức độ kiểm soát đó, mọi thứ phải bắt đầu từ một bước gần như vô hình, nhưng quyết định tất cả những gì diễn ra sau này. Ở độ sâu hơn 100 mét dưới đáy biển, khái niệm áp lực không còn là một con số trên giấy. Nó trở thành một thế lực vô hình, âm thầm, liên tục và không bao giờ ngừng nghỉ. Mỗi mét nước phía trên đầu đều góp thêm trọng lượng. Và khi cộng dồn lại, áp lực đạt tới hơn 15. Điều đó có nghĩa là toàn bộ đường hầm đang phải chịu một lực ép khổng lồ từ mọi hướng, không chỉ từ trên xuống, mà từ cả hai bên, từ dưới lên, từ mọi phía mà nước có thể len tới. Trong môi trường đó, vật liệu không được phép gần đủ tốt. Nó phải hoàn hảo. Bê tông không chỉ cần cứng, nó phải đủ đặc để không cho nước thấm qua từng lỗ rỗng siêu nhỏ. Thép không chỉ để chịu lực, nó còn phải chống ăn mòn trong môi trường nước mặn suốt hàng chục năm. Nhưng vấn đề không dừng lại ở vật liệu. Áp lực nước có một đặc điểm nguy hiểm, nó không cần phá vỡ toàn bộ cấu trúc. Nó chỉ cần một điểm yếu, một khe hở nhỏ, một sai lệch vài mm trong mối nối. Và ngay lập tức, nước sẽ tìm đường xâm nhập, mở rộng vết nứt, tăng áp lực cục bộ, cho đến khi toàn bộ hệ thống bị đe dọa. Đó là lý do tại sao mọi thứ trong đường hầm này đều được thiết kế theo nguyên tắc không có sai số. Không phải là giảm thiểu rủi ro, mà là loại bỏ rủi ro ngay từ đầu. Các kỹ sư phải tính toán từng lực tác động, áp lực nước, lực nổi, chuyển động địa chất, thậm chí cả sự thay đổi nhiệt độ theo mùa. Tất cả đều được đưa vào mô hình, mô phỏng hàng nghìn lần trước khi một khối bê tông đầu tiên được đặt xuống. Bởi vì ở độ sâu đó, bạn không có cơ hội sửa sai. Bạn chỉ có một lần duy nhất để làm đúng. Và trước khi bất kỳ thiết bị nào được đưa xuống biển, trước khi bất kỳ khối hầm nào được lắp đặt, có một giai đoạn mà nếu thất bại, mọi thứ sẽ kết thúc ngay lập tức. Giai đoạn chuẩn bị. Và chính vì ở độ sâu đó không tồn tại cơ hội sửa sai, mọi thứ buộc phải được kiểm soát ngay từ trước khi bắt đầu. Các kỹ sư không thể nhìn trực tiếp xuống dưới, nhưng họ vẫn phải biết chính xác mình đang đối mặt với điều gì. Họ sử dụng hệ thống sonar để quét toàn bộ khu vực, dựng lại một bản đồ 3D chi tiết của đáy biển. Từng gợn địa hình, từng vùng trũng, từng khu vực bất ổn đều hiện lên rõ ràng. Nhưng hình ảnh thôi là chưa đủ. Họ tiến hành khoan thăm dò tại nhiều điểm khác nhau, lấy lên từng lõi đất, lõi đá từ dưới sâu hàng chục mét. Mỗi mẫu vật đều được phân tích độ cứng, độ kết dính, khả năng chịu tải, mức độ thấm nước. Từng lớp trầm tích được đọc như những trang hồ sơ, kể lại lịch sử hình thành của đáy biển đó, và quan trọng hơn, tiết lộ liệu nó có đủ ổn định để gánh một đường hầm khổng lồ hay không. Bởi vì nếu nền đất không đồng đều, đường hầm sẽ không nằm yên. Nó có thể lún, nghiêng hoặc biến dạng theo thời gian. Và khi điều đó xảy ra, áp lực nước, thứ đang chờ sẵn bên ngoài, sẽ ngay lập tức khai thác mọi điểm yếu. Không chỉ có địa chất, môi trường xung quanh cũng là một bài toán bắt buộc phải giải. Xây dựng dưới biển đồng nghĩa với việc can thiệp trực tiếp vào hệ sinh thái. Dòng chảy có thể bị thay đổi, sinh vật bị xáo trộn, tiếng ồn lan xa trong nước hơn nhiều so với trên không. Vì vậy, các phương án thi công phải được điều chỉnh để giảm thiểu tác động, kiểm soát rung động, hạn chế độ đục của nước. Thậm chí trong một số trường hợp còn phải tái tạo môi trường sống mới cho sinh vật biển. Mọi thứ diễn ra âm thầm, nhưng lại mang tính quyết định. Bởi vì một khi giai đoạn này hoàn tất, mọi dữ liệu đã được xác nhận,
Mọi rủi ro đã được tính toán, thì không còn đường quay lại nữa. Đó là lúc con người bắt đầu đưa những khối thép và bê tông đầu tiên xuống biển. Và phương pháp họ lựa chọn nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại là một trong những thử thách chính xác nhất từng được thực hiện dưới đáy đại dương. Thay vì đào xuyên lòng biển đầy rủi ro, các kỹ sư lựa chọn một hướng đi táo bạo hơn, xây dựng toàn bộ đường hầm ngay trên mặt đất, rồi đặt nó xuống đại dương. Từng đoạn hầm được đúc sẵn với độ chính xác gần như tuyệt đối, gồm nhiều lớp thép và bê tông kết hợp, tạo thành một cấu trúc kín có thể chịu được áp lực khổng lồ dưới đáy biển. Trên đất liền, mọi thứ đều hoàn hảo. Nhưng khi được kéo ra biển, mọi biến số bắt đầu xuất hiện. Sóng dâng, dòng chảy thay đổi, gió lệch hướng, tất cả đều có thể tác động lên một khối nặng hàng chục nghìn tấn. Và rồi khoảnh khắc quan trọng nhất xảy ra. Khi đoạn hầm bắt đầu được hạ xuống nước, không còn cơ hội chỉnh sửa. Mọi chuyển động phải chính xác tuyệt đối. Bởi vì chỉ một sai lệch nhỏ cũng đủ khiến toàn bộ quá trình thất bại. Nhưng hạ một đoạn hầm khổng lồ xuống biển mới chỉ là bước đầu. Thử thách thực sự nằm ở việc đặt nó vào đúng vị trí, chính xác đến mức gần như không tưởng. Mỗi đoạn hầm dài hơn 160 mét, nặng khoảng 80.000 tấn, được kéo ra biển bằng những con tàu chuyên dụng. Khi đến vị trí đã định, quá trình hạ xuống bắt đầu chậm rãi, gần như nín thở. Không có chuyển động dư thừa, không có sai số cho phép. Dưới đáy biển, nền móng đã được chuẩn bị sẵn, được san phẳng, gia cố để sẵn sàng đón khối cấu trúc này. Nhưng khoảng cách giữa hai đoạn hầm khi lắp ghép chỉ cho phép sai lệch khoảng 5 cm. Trong một môi trường không ngừng chuyển động, để giữ được độ chính xác đó, các kỹ sư sử dụng hệ thống định vị động, một công nghệ giúp con tàu giữ nguyên vị trí tuyệt đối, bất chấp sóng và gió. Từng cảm biến, từng tín hiệu được theo dõi liên tục theo thời gian thực. Sau khi kết nối, toàn bộ khu vực xung quanh được phủ thêm cát, đá và vật liệu gia cố. Không chỉ để cố định vị trí, mà còn để tạo thêm một lớp lá chắn chống lại mọi tác động từ dòng chảy và áp lực nước. Chỉ khi tất cả đã ổn định, các vách ngăn tạm bên trong mới được tháo bỏ. Và khi nước được hút ra, hai đoạn hầm tách biệt trước đó chính thức trở thành một phần của một cấu trúc liền mạch. Nhưng không phải mọi đường hầm dưới biển đều có thể lắp ghép như vậy. Khi địa hình trở nên phức tạp, đá cứng, độ sâu lớn, hoặc đáy biển không đủ ổn định, con người buộc phải chọn một cách khác. Không còn đặt từ trên xuống, mà đào xuyên từ bên dưới. Và đó là lúc một cỗ máy xuất hiện, một sinh vật cơ khí khổng lồ được tạo ra chỉ để làm một việc duy nhất, nghiền nát mọi thứ trên đường đi của nó. Máy đào hầm, hay TBM. Ở phía trước là đầu cắt khổng lồ, gắn hàng trăm lưỡi dao thép siêu cứng. Vật liệu bị đào ra ngay lập tức được chuyển về phía sau qua hệ thống băng tải. Trong khi phía sau đầu máy, một quá trình khác đang diễn ra đồng thời. Các tấm bê tông đúc sẵn được lắp vào thành hầm, từng vòng một, ngay sau khi máy đi qua. Nghĩa là mỗi mét hầm được tạo ra cũng là mỗi mét được hoàn thiện gần như ngay lập tức. TBM không chỉ đào, nó xây dựng. Nhưng điều đáng sợ nhất không nằm ở kích thước hay sức mạnh, mà là nơi nó hoạt động. Sâu dưới lòng đất, dưới áp lực khổng lồ của đại dương, nơi mà chỉ một lỗi nhỏ cũng có thể khiến toàn bộ hệ thống bị nuốt chửng. Khi mũi cắt của nó chạm vào những khối đá quá cứng, tốc độ đào bắt đầu chậm lại. Từ hàng chục mét mỗi ngày, giảm xuống chỉ còn vài mét. Áp lực tăng lên, nhiệt độ tăng lên, và từng lưỡi cắt phải chịu tải trọng khổng lồ. Nếu tiếp tục, không chỉ tiến độ bị kéo dài, mà chính cỗ máy cũng có thể bị phá hủy. Và đó là lúc công nghệ hiện đại phải nhường chỗ cho một phương pháp cổ điển hơn, nhưng không kém phần nguy hiểm. Các kỹ sư khoan sâu vào khối đá, đặt thuốc nổ theo từng điểm đã tính toán trước. Nhưng đây không phải là những vụ nổ ngẫu nhiên. Mỗi khối thuốc được lập trình để kích hoạt theo trình tự cực kỳ chính xác, từng phần giây một, để kiểm soát hướng vỡ của đá và giảm thiểu rung chấn. Sau mỗi lần kích nổ, mọi thứ dừng lại. Khói bụi phải tan, đá vụn phải được dọn sạch.
Hệ thống phải được kiểm tra lại từng chi tiết. Nhưng có một giới hạn tuyệt đối, phương pháp này gần như không bao giờ được sử dụng trực tiếp dưới đáy biển. Bởi vì sóng xung kích trong nước không giống trên đất liền. Nó lan xa hơn, mạnh hơn và có thể gây ảnh hưởng đến cả một vùng rộng lớn, từ cấu trúc công trình cho đến hệ sinh thái xung quanh. Vì vậy, khoan nổ chỉ xuất hiện ở những đoạn hầm nằm sâu trong đất liền, nơi đại dương không thể can thiệp. Nhưng nếu cả máy móc lẫn thuốc nổ đều không thể sử dụng, thì còn lại một lựa chọn cuối cùng. Một lựa chọn chậm hơn, nguy hiểm hơn và phụ thuộc hoàn toàn vào con người. Khi mọi công nghệ đều chạm đến giới hạn, con người bước vào. Không còn những cỗ máy khổng lồ, không còn những vụ nổ được tính toán. Chỉ còn lại con người, đối diện trực tiếp với áp lực, bóng tối và sự im lặng nặng nề dưới lòng đất. Họ bắt đầu từ những giếng đứng, đào thẳng xuống độ sâu của đường hầm. Đây là cửa ngõ sinh tồn nơi mọi thứ đi vào và đi ra, công nhân, thiết bị, vật liệu và cả đất đá được kéo ngược lên mặt đất. Và khi đoạn hầm cuối cùng được hoàn thành, khi tất cả các phương pháp đã kết hợp lại thành một hệ thống thống nhất, câu hỏi không còn là làm sao để xây được, mà là làm sao để nó vận hành an toàn. Trong hàng chục năm dưới đáy biển, xây xong chưa bao giờ là điểm kết thúc. Thực tế, đó chỉ là lúc một cỗ máy khổng lồ bắt đầu thức tỉnh và nó phải hoạt động hoàn hảo từng giây. Suốt hàng chục năm dưới đáy biển, ẩn sau những bức tường bê tông là một hệ thống thần kinh dày đặc, hàng nghìn cảm biến theo dõi áp lực, nhiệt độ, độ ẩm, rung động. Mọi thay đổi, dù nhỏ đến mức con người không thể nhận ra, đều được ghi lại và gửi về trung tâm điều khiển theo thời gian thực. Chỉ một vết nứt nhỏ xuất hiện, hệ thống sẽ biết. Chỉ một sự thay đổi nhiệt độ bất thường, cảnh báo sẽ kích hoạt. Camera tích hợp AI giám sát toàn bộ đường hầm, phát hiện tai nạn, xe dừng bất thường, thậm chí cả những hành vi nguy hiểm chỉ trong vài giây. Mỗi 200 mét đều có lối thoát hiểm. Hệ thống thông gió có thể đảo chiều, hút khói và bơm không khí sạch ngay lập tức khi có sự cố. Ngay cả mặt đường cũng được thiết kế để chống cháy. Nhưng điều đáng nói nhất không phải là công nghệ, mà là sự bảo trì. Bởi vì sau khi hoàn thành, các đội kỹ thuật vẫn quay lại liên tục. Họ kiểm tra từng mét hầm, tìm kiếm những dấu hiệu nhỏ nhất của sự xuống cấp. Những hệ thống tự động không bao giờ ngủ, luôn phát hiện vấn đề trước khi nó trở thành thảm họa. Nhờ tất cả những điều đó, một đường hầm như thế này có thể tồn tại 50 năm, thậm chí 100 năm. Và mỗi ngày đường hầm này hoạt động, là hàng nghìn phương tiện đang di chuyển, là dòng hàng hóa không bị gián đoạn, là chuỗi cung ứng được bơm máu liên tục giữa các thành phố. Từ một hành trình kéo dài nhiều giờ, giờ đây chỉ còn 30 phút. Điều đó không chỉ tiết kiệm thời gian, nó tái định nghĩa khoảng cách. Nó biến những khu vực từng tách biệt thành một vùng kinh tế liền mạch, nơi con người, hàng hóa và cơ hội di chuyển với tốc độ chưa từng có. Doanh nghiệp mở rộng nhanh hơn, chi phí vận chuyển giảm xuống. Và khi chi phí giảm, cơ hội tăng lên. Đó chính là cách một đường hầm dưới biển có thể thúc đẩy cả một nền kinh tế trên mặt đất.